Hello mọi người. Chủ đề tiếp theo mà chúng ta sẽ tìm hiểu hôm nay là sâu răng caries. Đây là một chủ đề khá là quan trọng trong chương trình học Ausbildung trợ lý nha khoa. Mọi người có thể sẽ được học vào năm nhất của chương trình học. Thì hôm nay mình sẽ nói qua thứ nhất các giai đoạn phát triển của sâu răng, phương pháp điều trị nào sẽ phù hợp với giai đoạn sâu răng nào và những cái tình huống minh họa để cho mọi người dễ hình dung. Ví dụ đây là răng của mọi người và cái răng này nó sẽ có một cái lớp ở bên ngoài cùng thì mình sẽ gọi là bức tường, bởi vì nó là cái lớp cứng nhất để bao bọc và bảo vệ răng của mọi người khỏi cái gì? Khỏi những cái con vi khuẩn phá hoại. Những cái con vi khuẩn này nó sẽ nằm sẵn trong miệng của mọi người và chờ thời cơ đến khi nào mà mình ăn đồ ăn có chứa đường và thức ăn vẫn còn bám ở trên bề mặt của răng thì những cái con vi khuẩn đấy xông đến để nó ăn cái đồ ăn đấy của mình. Sau khi mà nó ăn xong thì nó sẽ thải ra cái chất axit. Nó sẽ dùng cái chất đấy nó đắp lên tường nhà mình. Cái tường răng nhà mình ấy sẽ gọi là men răng, Schmelz. Men răng thì là cái phần cứng nhất trên cơ thể của mình và nó không thể nào mà nó đục ra được. Nó không thể dùng cơ thể của nó để nó đâm vào để cho nó thủng cái tường nhà mình được, thì nó phải sử dụng một cách, đấy là nó dùng axit bôi lên tường nhà mình và nó dần dần nó sẽ mòn dần cái lớp men răng ấy đi. Trong cái khoảng thời gian đấy thì mình vẫn không biết gì cả, bởi vì cả cái quá trình đấy nó rất là im ắng. Điều đấy có nghĩa là gì? Có nghĩa là trong cái giai đoạn này ấy, mình không hề bị đau, mình không hề biết là mình có sâu răng, trừ khi mình dùng lưỡi mình sờ đến thì mình biết thôi. Sau khi mà vi khuẩn nó đã đâm thủng cái tường nhà bạn là men răng ấy thì nó sẽ đi vào một cái lớp khác. Lớp này gọi là lớp ngà răng, dentin. Trong cái lớp ngà răng này nó chứa rất là nhiều những cái ống nước. Nó là một cái môi trường cực kỳ tốt để cho vi khuẩn xâm nhập vào. Nó như kiểu là một cái đường cao tốc cho chúng nó đi vào trong đấy ấy. Thì lúc này bọn vi khuẩn nó sẽ mở tiệc ăn mừng ở trong đấy. Khi mà vào trong ngà răng rồi ấy, thì chúng nó vẫn sẽ tiếp tục sản xuất axit từ những đồ ăn mà chúng nó nhặt được ở bên ngoài. Chúng nó vẫn sẽ tiếp tục sản xuất và cái ngà răng của mình lại vẫn tiếp tục bị ăn mòn, bị phá hủy. Và cuối cùng sau khi mà nó đã phá hủy hết cái phần ngà răng rồi thì nó sẽ tiến đến sâu hơn vào phần tủy răng. Và khi chúng nó tấn công vào cái phần này rồi ấy, thì rất là đau kinh khủng khiếp. Thì lúc đấy là cơ thể nó đang phát ra một cái tín hiệu khẩn cấp cảnh báo. Thì lúc đấy là mọi người sẽ cảm thấy những cái cơn đau dữ dội và không thể chịu đựng được. Giai đoạn này sẽ gọi là giai đoạn viêm tủy. Nếu không được điều trị thì có thể dẫn đến hoại tử tủy và hình thành áp xe ở thân răng. Bên tiếp theo mình sẽ nói về các giai đoạn của sâu răng là Die Stadien der Caries. Giai đoạn 1 Initial Caries hoặc là White Spot. Mất khoáng men răng. Lúc này mình sẽ chỉ nhìn thấy những cái đốm trắng ở trên răng là cái lúc mà nhẹ nhất. Giai đoạn 2 Schmelz caries hoặc là caries superficialis. Chấm trắng bắt đầu chuyển thành một lỗ nhỏ màu đen hoặc là nâu ở trên men răng. Cái lúc này nó sẽ gọi là Schmelz caries. Bởi vì mình gọi phần men răng là phần tường nhà, thế nên là cái giai đoạn này là giai đoạn đầu khi mà vi khuẩn đang bôi axit lên tường và nó vẫn còn chưa tiến sâu hơn vào phần theo, nó mới đang ở cái phần tường nhà thôi. Giai đoạn tiếp theo là dentin caries, khi mà lỗ sâu đã ăn vào lớp ngà răng và có màu sẫm hơn và rộng hơn, là cái lúc mà chúng nó đang mở party ở trong cái ngà răng của mình ấy. Thì lúc này mình sẽ bị nhạy cảm với cả đồ nóng hoặc đồ lạnh khi mà mình uống cà phê hoặc là khi mà mình ăn kem. Teeth caries hoặc là có thể gọi là caries profunda là một cái giai đoạn khi mà nó đã xuyên qua cái lớp men răng của mình và ngà răng và gần chạm đến phần tủy răng. Chỉ còn một lớp ngà răng rất là mỏng ngăn cách với cả tủy răng. Ở giai đoạn này, việc điều trị vẫn có thể cứu được tủy răng. Giai đoạn thứ tư là giai đoạn pulpitis. Pulpa là tủy thì pulpitis là viêm tủy. Khi lỗ sâu đã ăn sâu vào tủy răng bị viêm, có màu đỏ. Giai đoạn này là cái giai đoạn đau đớn nhất. Tùy vào độ sâu của sâu răng thì sẽ có những cái phương pháp điều trị phù hợp. Bác sĩ sẽ dựa vào ảnh chụp phim răng để đánh giá xem là sâu răng đã đến lớp nào của răng rồi. Lớp men răng, ngà răng hay là tủy răng, hay là đã hình thành áp xe rồi, hay là tủy răng đã bị hoại tử rồi. Thế thì ở giai đoạn sâu răng nào thì mình sẽ chám răng, hay còn gọi là fillum, khi mà những cái con vi khuẩn đấy mới đang chỉ tấn công ở phần ngà răng thôi. Mình sẽ
khoan hết cái phần sâu răng đi, bỏ hết cái phần có mấy con vi khuẩn ấy đi, xong sau đấy trám lại bằng vật liệu trám, thường là composite hoặc là xi măng nha khoa. Một cái phương pháp nữa là Überkappung, che tủy. Lúc này tủy vẫn còn sống và phần sâu răng chỉ mới rất là gần tủy thôi, hoặc là mới chạm một tí vào tủy thôi, thì mình sẽ làm cái phương pháp này. Tiếp theo là Wurzelkanalbehandlung, viết tắt là VK ấy. Điều trị tủy mình sẽ làm khi mà tủy bị viêm nhiễm nặng hoặc là bị hoại tử. Sau đây sẽ là những cái ví dụ để mọi người dễ hình dung. Cô Müller, 30 tuổi, triệu chứng là chị này đến khám và nói rằng cảm thấy bị tê buốt, có nghĩa là Schmerzen hoặc là Beschwerden. Chị gọi đến phòng khám mà chị bảo là tôi bị đau răng. Thì cụ thể khi mà đến thì bác sĩ hỏi là chị bị đau răng như thế nào, tê buốt khi ăn kem, hay là khi mà chị uống cà phê thì chị cảm thấy là chị bị đau, hay là lúc mà chị đang nhai cái gì đấy. Đấy thì có nghĩa là sẽ có nhiều loại đau thì sẽ phải hỏi rõ. Hay là đau vào ban đêm mà đau nặng, rất là đau chứ không phải chỉ ê buốt không thôi. Thì cái mục đích của cái việc hỏi là đau như thế nào là để xác định xem là bệnh nhân có thể là đang bị sâu răng trong giai đoạn nào rồi. Thì cái cơn ê buốt của chị hết ngay sau khi mà chị ăn. Mình có thể đoán trước là sâu vẫn chưa vào đến tủy và có thể không cần phải điều trị tủy. Bởi vì nếu như sâu vào đến tủy rồi thì chị sẽ cảm thấy rất là đau và đêm có thể không ngủ được và phải uống giảm đau. Sau khi đã thăm khám xong thì bác sĩ sẽ yêu cầu trợ lý nha khoa sẽ phải chụp một cái ảnh phim để xem cụ thể là cái răng đấy có thực sự là bị sâu, bị viêm hay là một cái vấn đề khác liên quan đến dây thần kinh. Tại vì có rất là nhiều trường hợp chẩn đoán ban đầu là sâu răng, nhưng mà khi chụp ảnh phim lên thì không thấy răng có bất thường gì cả. Như cái tình huống của chị này thì trên phim X-quang sau khi mà chụp xong thì bác sĩ thấy là cái lỗ sâu chỉ giới hạn ở trong nhà răng, tủy răng chưa bị ảnh hưởng gì. Thì chẩn đoán ở đây là răng bị sâu răng ở giai đoạn caries media. Bác sĩ sẽ làm fillung, làm trám răng. Ví dụ như là cái hôm đấy mọi người đi làm và là bệnh nhân đấy đến bởi vì đau răng Schmerzen hoặc là Beschwerden. Thường là mọi người sẽ phải đi tìm xem là trước đấy có ảnh phim không để mở ra cho bác sĩ xem. Và bác sĩ thăm khám, sau đấy sẽ phải đi chụp ảnh phim. Xong sau đấy bác sĩ mới bảo là thôi bây giờ làm fillung, hay là bác sĩ bảo là bây giờ làm Wurzelkanalbehandlung, hay là hẹn termin để hôm sau làm cái gì. Thường là mọi thứ nó sẽ diễn ra như thế. Nếu như mà mọi người có câu hỏi gì hoặc là đóng góp gì thì mọi người comment xuống dưới phần bình luận nhé. Hoặc là mọi người có thể nhắn cho mình qua IG của Nghe Đức.